gần 15.000 ca mắc mới Covid-19, thần tốc phủ mũi 2 vaccine cho người dân. Ngày 10 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 14.819 ca mắc mới Covid-19 với 8.843 ca cộng đồng. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thần tốc phủ mũi 2 vaccine phòng Covid-19 cho người dân. Tính từ 16 giờ ngày 9 tháng 12 đến 16 giờ ngày 10 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 14.839 ca nhiễm mới. Trong đó 20 ca nhập cảnh và 14.819 ca ghi nhận trong nước, giảm 481 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố. Có 8.843 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.226, Sóc Trăng 894, Tây Ninh 893, Cà Mau 822, Đồng Tháp 744, Bến Tre 712, Cần Thơ 675, Hà Nội 637, Khánh Hòa 587, Bình Phước 579, Bạc Liêu 570, Vĩnh Long 556, Đồng Nai 434, Bình Dương 381, Bà Rịa, Vũng Tàu 381, Tiền Giang 376, An Giang 355, Trà Vinh 352, Hậu Giang 335, Kiên Giang 328, Bình Định 232, Bình Thuận 219, Đà Nẵng 198, Thanh Hóa 192, Lâm Đồng 186, Thừa Thiên Huế 182, Hải Phòng 180, Bắc Ninh 146, Hưng Yên 144, Nghệ An 124, Quảng Nam 122, Hải Dương 101, Hà Giang 94, Ninh Thuận 88, Phú Yên 74, Gia Lai 67, Quảng Bình 57, Lạng Sơn 55, Long An 55, Đắk Nông 54, Thái Nguyên 52, Vĩnh Phúc 48, Hòa Bình 48, Quảng Ngãi 44, Nam Định 34, Thái Bình 31, Quảng Trị 29, Quảng Ninh 28, Lào Cai 22, Phú Thọ 15, Yên Bái 14, Hà Tĩnh 12, Bắc Giang 11, Sơn La 8, Điện Biên 6, Tuyên Quang 6, Hà Nam 4. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.487 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.382.272 ca nhiễm, đứng thứ 33 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 14.019 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.376.930 ca, trong đó có 1.049.524 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 484.602, Bình Dương 286.459, Đồng Nai 91.490, Long An 39.094, Tây Ninh 36.873. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.362 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.052.341 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.681 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.294 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.267 ca, thở máy không xâm lấn 257 ca, thở máy xâm lấn 849 ca, ECMO 14 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 10 tháng 12 ghi nhận 216 ca tử vong trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 71 ca, Đồng Nai 33, Bình Dương 15, Tây Ninh 14, Tiền Giang 12, Bạc Liêu 11, Cần Thơ 11, Đồng Tháp 8, Bình Thuận 7, Vĩnh Long 7, Kiên Giang 7, Sóc Trăng 7, Long An 5, Trà Vinh 3, Cà Mau 2, Hà Nội 1, Ninh Thuận 1, Bình Phước 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 221 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 27.402 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 12 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 12 có 1.029.505 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 130.935.854 liều, trong đó tiêm một mũi là 74.550.657 liều, tiêm mũi 2 là 56.385.197 liều. Trước diễn biến dịch phức tạp,
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thần tốc hơn nữa trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 và bảo đảm thuốc điều trị. Chậm nhất là cuối tháng 12 phải cơ bản hoàn thành việc tiêm 2 mũi cho người từ 18 tuổi trở lên, đồng thời đẩy mạnh việc tiêm mũi 3.